Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong những diễn biến tiếp theo của đấu phá thương khung, Tiêu Viêm cùng Dược Lão đã cùng nhau lên đường tìm kiếm Tịnh Liên Yêu Hỏa sau nhiều năm ấp ủ. Thế nhưng ngay khi gặp Tịnh Liên Yêu Hỏa, tất cả phải tá hỏa khi sau hàng nghìn năm tu luyện, nó chẳng những sản sinh ra linh trí mà sức mạnh còn cực kỳ bá đạo. Từ đây, mình bỗng có một câu hỏi, liệu rằng Tịnh Liên Yêu Hỏa rốt cuộc sinh ra từ đâu, nó có bối cảnh nghịch thiên đến mức nào? Hơn nữa, Tịnh Liên Yêu Hỏa trước khi Tiêu Viêm gặp, nó không chỉ có mối ràng buộc sinh tử với Tịnh Liên Yêu Thánh mà còn có quan hệ sâu xa với vị đấu đế cổ đại. Vậy thì một dị hỏa có hậu thuẫn khủng khiếp như thế, tại sao cuối cùng lại bị Tiêu Viêm trấn áp? Để trả lời cho câu hỏi này, hãy cùng mình tìm hiểu một chút nhé. Đầu tiên phải biết rằng, từ rất lâu trước đây, Tịnh Liên Yêu Hỏa đã được sinh ra từ hỗn độn, nó là một loại dị hỏa được thiên địa thai nghén mà thành. Chủ nhân đầu tiên của nó chính là vị đấu đế cuối cùng trên đại lục, đó là Đá Xá Cổ Đế. Trên thực tế, Đá Xá Cổ Đế ban đầu chỉ là một loại dị hỏa xếp hạng 22 trên bảng dị hỏa. Sau khi ngưng tụ linh trí, ông vô tình có được một bộ công pháp tên là Phần Quyết. Từ đây, để tu luyện công pháp này, ông bắt đầu thôn phệ những dị hỏa yếu nhất, từng bước thôn phệ đến đẳng cấp cao hơn. Trải qua hàng nghìn năm, ông đã nuốt chửng tổng cộng 21 loại dị hỏa, trong đó có cả Tịnh Liên Yêu Hỏa. Sau khi đại công cáo thành, ông tự xưng là Đế Viêm, được hậu nhân xếp hạng đứng đầu bảng dị hỏa. Trải qua vạn năm tu luyện, ông đột phá cảnh giới đấu đế, rồi phá không rời đi. Từ đó, ông được hậu thế gọi là Đá Xá Cổ Đế. Tuy nhiên, sau khi đột phá đấu đế, Đá Xá Cổ Đế bỗng nhiên biến mất bí ẩn, chỉ để lại trên đại lục một tòa động phủ cổ đế. Đồng thời, 12 loại dị hỏa khi đó không đi theo ông mà bị lưu lại trong động phủ. Về sau, trong động phủ có một đan dược địa phẩm không cam tâm bị giam cầm, vì muốn giành tự do nên đã cùng Tịnh Liên Yêu Hỏa và Hư Vô Thôn Viêm giao dịch với nhau. Đầu tiên, địa phẩm đan dược giúp mấy loại khác rời khỏi động phủ, còn mấy loại dị hỏa còn lại khi thoát ra, nó có nhiệm vụ phải đi tìm Đá Xá Cổ Đế để giải phóng địa phẩm đan dược. Nhưng do Đá Xá Cổ Đế đã để lại hậu chiêu trước khi đi, thế nên sau khi thoát ra khỏi động phủ, Hư Vô Thôn Viêm và Tịnh Liên Yêu Hỏa lập tức quên mất lời hứa này. Sau khi ra ngoài, Hư Vô Thôn Viêm gia nhập hồn tộc, còn Tịnh Liên Yêu Hỏa thì bị Tịnh Liên Yêu Thánh, người được hậu thế gọi là tồn tại gần với đấu đế nhất, thu phục. Cả đời Tịnh Liên Yêu Thánh sống cô độc nên xem Tịnh Liên Yêu Hỏa như người thân, dốc lòng bồi dưỡng và ban cho nó linh trí cao hơn, khiến nó có được tư duy như con người. Nhưng theo thời gian trôi qua, Tịnh Liên Yêu Hỏa dần hình thành tính cách tàn bạo hiếu sát, con đường nó đi hoàn toàn trái ngược với kỳ vọng của Tịnh Liên Yêu Thánh. Thậm chí, khi Tịnh Liên Yêu Thánh sắp gặp đại nạn, Tịnh Liên Yêu Hỏa còn nhân cơ hội đó phản lại ông. Dù vậy, Tịnh Liên Yêu Thánh vẫn không nỡ xóa bỏ linh trí và ký ức của nó. Trước khi qua đời, ông đã phong ấn nó trong không gian yêu hỏa để ngăn nó làm loạn thế gian, đồng thời hy vọng năm tháng dài đằng đẵng sẽ mài mòn hung tính của nó. Đồng thời, Tịnh Liên Yêu Thánh còn để lại 4 bức cổ đồ Tịnh Liên Yêu Hỏa và gửi một tia tàn hồn vào trong đó, nhằm đảm bảo rằng khi yêu hỏa xuất thế nghìn năm một lần, cuối cùng sẽ có người có thể thu phục nó, hoàn thành sứ mệnh bảo hộ mà ông chưa kịp hoàn tất. Sau này, không gian yêu hỏa đã mở ra nhiều lần nhưng chưa từng có ai thu phục được Tịnh Liên Yêu Hỏa. Hơn nữa, hung tính của nó không những không giảm mà còn ngày càng tăng, vô số cường giả tiến vào không gian này hoặc bị bỏ mạng hoặc bị nó luyện thành hỏa nô. Chỉ riêng hỏa nô cấp bậc từ nhất tinh đến tam tinh đấu thánh đã có tới 10 người, thậm chí cả những cao giai đấu thánh như Tiêu Thần cũng chịu ảnh hưởng của nó. Cho đến khi Tiêu Viêm cùng đồng đội tiến vào không gian yêu hỏa, Tịnh Liên Yêu Hỏa hung bạo mới đón nhận kết cục cuối cùng. Phải biết rằng khi ấy, Tịnh Liên Yêu Hỏa đã tu luyện đến ngũ tinh đấu thánh đỉnh phong trong không gian yêu hỏa, đồng thời kế thừa truyền thừa của Tịnh Liên Yêu Thánh. Sau khi Tiêu Viêm và đồng đội tiến vào không gian, họ phải đối mặt với Tịnh Liên Yêu Hỏa cùng đại quân hỏa nô do nó khống chế. Trong lúc nguy cấp, khi Tiêu Viêm và mọi người giao chiến sinh tử với đại trận luyện thiên cổ trận do yêu hỏa điều khiển, rất may tàn hồn của Tịnh Liên Yêu Thánh trong cổ đồ đã nhập vào Tiêu Viêm, hóa giải nguy cơ bị tiêu diệt toàn bộ. Thế nhưng đứng trước chủ nhân, Tịnh Liên Yêu Hỏa không hề sợ hãi, thậm chí sát ý đối với yêu thánh còn mạnh hơn. Khi gặp lại, nó vẫn không hối cải mà tiếp tục tàn sát. Quá thất vọng, Tịnh Liên Yêu Thánh đoạt lấy quyền khống chế luyện thiên cổ trận, dùng nó cưỡng ép tách linh trí và ký ức của Tịnh Liên Yêu Hỏa, khiến nó trở lại thành bản nguyên chi hỏa không có ý thức. Cuối cùng, tàn hồn của yêu thánh cùng hung tính của Tịnh Liên Yêu Hỏa đồng thời tiêu tán. Sau đó, Tiêu Viêm và Huân Nhi cùng nhau luyện hóa bản nguyên yêu hỏa. Sau khi luyện hóa, nó cùng 6 loại dị hỏa khác của Tiêu Viêm trước đó đã có dung hợp sinh ra dị hỏa chi linh. Dị hỏa chi linh mới sinh có hình dạng như một đứa trẻ sơ sinh, Tiêu Viêm đặt tên cho nó là Tiểu Y. Từ đó, Tiểu Y trở thành chiến lược quan trọng của Tiêu Viêm. Trong trận chiến Song Đế, Tiểu Y đã giúp Tiêu Viêm tiến vào pho tượng của Đá Xá Cổ Đế. Nhờ vậy, Tiêu Viêm mới có thể nhận được truyền thừa cổ đế và cuối cùng thành tựu cảnh giới đấu đế. Có thể nói, Tịnh Liên Yêu Hỏa này đã giúp Tiêu Viêm rất nhiều đúng không các bạn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm nhiều thông tin hơn các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!